cái chén nước chấm mình nè các bạn. Đây là bơ đậu phộng ha, là tương ớt. Các bạn sẽ đánh nó lên ha. Và đây là cái món đậu đũa mình chiên giòn nè các bạn. Đây là cái chén nước chấm tương ớt với lại bơ đậu phộng của mình ha. Bây giờ mình ăn thử coi nó như thế nào nha các bạn. Bây giờ mình chấm ăn thử. Rồi bây giờ mình chấm thì nó cái tương ớt thì nó cay ha, còn cái bơ đậu phộng thì nó béo. Cái đậu của mình ở trong thì nó chín mềm nha các bạn. Cái vỏ bột ở ngoài thì nó giòn giòn ha. Chấm ăn chơi rất là bắt các bạn, rất là lạ miệng ha. Rồi các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là cái món ăn chơi thôi ha. Nhưng mà là đậu đũa này mình sẽ chiên giòn rồi các bạn. Đây là cái nguyên liệu của mình là đậu đũa nè các bạn. Mình đã có những mấy trái đậu đũa ha, mình đã ắt nó lại xong như thế này rồi nè các bạn. Ở đây thì mình đã có là 150g bột chiên giòn ha. Đây là mình sẽ sử dụng một chén dầu nè, với lại một ít hạt nêm nha các bạn. Cái nước chấm mình chấm với lại tương ớt với lại cái bơ đậu phộng này nè các bạn, mình sẽ chấm ha, với lại cái phần mà đậu đũa mình chiên giòn nè. Mình sử dụng cái bột chiên giòn này nè các bạn. Bây giờ mời tất cả các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ trước tiên mình sẽ thắt những cái trái đậu đũa này nè các bạn, cho nó như thế này nè ha. Cái này thì mình làm rất là dễ nha các bạn. Các bạn thích nó lớn hay nhỏ thì các bạn cứ tự quấn cái phần này nè ha. Nó vừa với cái ý của mình. Mình thích quấn lớn thì nó sẽ lớn, còn mình thích quấn nhỏ thì nó sẽ nhỏ ha. Cái đậu đũa này thì nó rất là giòn nha các bạn, cho nên các bạn để cho nó héo héo á thì mình sẽ quấn như thế này cho nó dễ ha. Còn các bạn muốn quấn cho nó dễ thì các bạn đem trụng sơn nó đi, các bạn quấn như thế này cũng được nữa ha. Mình sẽ giấu cái đầu nó vô đây. Đã quấn xong hết rồi nè các bạn. Cái này nó ngắn nè, cho nên mình chỉ quấn nó được như thế này thôi. Còn cái này nó dài thì mình quấn nó được như thế này nè các bạn. Bây giờ mình sẽ đi quậy bột để mình chiên nó nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho bột vô đây ha. Bây giờ mình sẽ cho nước, một ít nước cho mình quậy trước nha các bạn. Mình để nước như này mình các bạn quậy cho nó vừa thôi ha, đừng có quá lỏng mà đừng quá đặc ha.
Rồi bây giờ mình sẽ cho cái phần nửa muỗng cà phê hạt nêm này vô đây luôn nha các bạn, để cho cái bột của mình nó vừa ăn ha. Rồi bây giờ cái phần bột của mình đã quậy xong rồi nè các bạn ha, nó vậy nè các bạn. Bây giờ mình sẽ để bột đây ha, giờ mình sẽ đi bắt chảo lên đặng mình nhúng vô mình chiên nha các bạn. Rồi giờ mình sẽ bắt cái chảo lên cho nóng nha các bạn. Bây giờ mình sẽ có cho cái chén dầu này vô hết cái chén dầu này luôn. Mình đợi cho dầu mình nóng ha, đặng mà mình nhúng vô trong cái bột này mình chiên nha các bạn. Rồi bây giờ cái chảo dầu của mình nó đã nóng rồi đó các bạn ha. Bây giờ mình sẽ cho cái phần này vô mình chiên trước ha. Đã nhúng rồi nè. Đó các bạn, nó đã vàng hết một bên ha. Các bạn muốn cho nó giòn thêm ha, thì nó dày bột hơn á, thì mình sẽ nhúng thêm một lần nữa nha các bạn. Các bạn mà chiên cái này ha, dầu càng nhiều càng tốt nha các bạn, cho nó lúc cái phần đậu của mình ha. Cái này của mình nó hồi sáng của mình hết dầu rồi, mình chỉ còn có bao nhiêu thôi, cho nên mình sử dụng nó bao nhiêu. Nhưng mà các bạn để lửa lớn nha, các bạn đừng để lửa nhỏ. Các bạn để lửa lớn mình chiên nó dầu nó sẽ không có rút vô trong cái phần đậu của mình nhiều ha. Các bạn để lửa nhỏ nó lâu chín, nó lâu quá thì nó sẽ rút cái dầu của mình vô trong cái phần đậu này nè, nó sẽ nhiều hơn nha các bạn. Các bạn chiên như vậy cho đến hết những cái trái đậu của mình ha, những cái cuốn đậu của mình. Như này các bạn, nó vàng như thế này là mình gấp ra được rồi đó các bạn. Mình sẽ để qua cái phần giấy thấm dầu ha, nó cuốn bớt dầu nha các bạn. Các bạn, mình đã chiên xong rồi đó các bạn. Mới đây mình chiên rất là mau luôn ha. Nè, giờ mình chiên xong rồi, giờ mình sẽ tắt bếp, mình gấp hết nó ra nha các bạn. Rồi bây giờ cái món đậu đũa mình chiên giòn giờ nó đã hoàn thành rồi nè các bạn. Ha. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ha.